Taliban hành quyết 22 biệt kích tinh nhuệ Afghanistan dù họ đã đầu hàng. Biệt kích Afghanistan xông vào thành phố biển lửa giải cứu đồng đội. Tiêm kích Nga hộ tống máy bay trinh sát Mỹ ra khỏi Biển Đen. "33 thủy thủ Mỹ ngộ độc khí trong lúc sửa chữa tàu ngầm. Nam Phi triển khai quân đội chống lại làn sóng đốt phá hồi của. Người Iraq phẫn nộ sau vụ cháy bệnh viện Covid-19 khiến 92 người chết. Kinh hoàng vụ cháy rừng lớn nhất nước Mỹ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Các tay súng Taliban đã giành quyền kiểm soát khu vực rộng lớn trong vòng 15 ngày qua, chủ yếu ở các vùng phía Bắc và khiến cho 5.600 gia đình phải ly tán. Đáng chú ý, theo CNN dẫn nguồn số liệu từ Hội Chữ Thập Đỏ, ít nhất 22 lính biệt kích tinh nhuệ của Afghanistan do Mỹ đào tạo đã bị hành quyết ở thị trấn Daulat Abad vào hôm 16 tháng 6. Được biết, các thành viên lực lượng đặc nhiệm Afghanistan đã cố gắng bảo vệ thị trấn, nhưng họ cạn kiệt đạn dược và giơ tay xin hàng. Sau đó, 22 thành viên bị Taliban dẫn ra khỏi một tòa nhà và những phát súng nghiệt ngã vang lên. Một nguồn tin nói thêm rằng, bên cạnh 22 người thiệt mạng, hiện phía Taliban còn giam cầm 24 biệt kích khác của Afghanistan. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Afghanistan đã phủ nhận thông tin này. Trong một diễn biến khác, ít nhất 7 tay súng Taliban bị tiêu diệt và nhiều thành viên khác của lực lượng này bị thương khi Bộ Quốc phòng Afghanistan ra lệnh không kích vào căn cứ ở phía bắc tỉnh Takha hôm 13 tháng 7. Ngoài ra, các loại vũ khí và đạn dược bị phá hủy trong đòn tấn công. Bạo lực đã bùng nổ trên khắp Afghanistan suốt nhiều tuần gần đây, kể từ khi Tổng thống Joe Biden tuyên bố rút toàn bộ quân Mỹ về nước vô điều kiện trước ngày 11 tháng 9. Taliban đã đẩy mạnh tấn công ngay sau khi Mỹ rời bỏ các căn cứ quân sự chủ chốt. Nhóm phiến quân đang chiếm ưu thế áp đảo các tỉnh miền Bắc sau một thời gian bị kiềm chế trong khu vực rộng lớn này. Kiệt sức nhưng không có thời gian nghỉ ngơi, một đội biệt kích của Afghanistan phải lấy lại tinh thần ngay lập tức và tiến vào phía nam tỉnh Kandahar, nơi diễn ra giao tranh nảy lửa suốt nhiều ngày qua. Hôm 13 tháng 7, đội biệt kích nhận được tin cầu cứu khẩn cấp từ một viên cảnh sát bị các tay súng Taliban vây bắt ở rìa ngoại ô thành phố Kandahar, trong khi các đồng đội của anh đã quy hàng chiến binh Taliban. Cảnh sát Ahmad Shah cho biết anh cố cầm cự, bị thương và đơn độc suốt 18 giờ liền, nhưng Taliban vẫn chưa thể ép anh đầu hàng. Trong khi đó, đội biệt kích được triển khai gồm 30 đến 40 người trên 8 chiếc xe Humvee vào buổi sáng và một cuộc đấu súng ác liệt đã nổ ra. Taliban đã phục kích nhấn chìm những chiếc xe Humvee trong biển lửa, được khai hỏa từ súng phản lực chống tăng và súng máy tự động. Cảnh sát Shah cũng cố gắng vượt qua cơn mưa đạn ác liệt để tiếp cận một chiếc Humvee. Tuy nhiên, 3 chiếc xe dẫn đầu đã dính đòn rocket và bị loại khỏi cuộc giao tranh tàn khốc. Một lính biệt kích nói với Reuters, vũ khí mà Taliban sử dụng là súng diệt tăng SPG-82 với sức công phá có thể vô hiệu hóa cả xe bọc thép. Nhóm biệt kích Afghanistan vội rời khỏi những chiếc xe bị hỏng, dùng lực lượng trên các chiếc Humvee còn lại, tiếp tục là màn đấu súng ác liệt được khai hỏa từ nhiều phía, bao gồm bãi tha ma ở bên trái và rừng cây bạch đàn rậm rạp ở bên phải. Biệt kích Afghanistan đã chống trả với súng máy và lựu đạn, cố gắng bảo vệ tối đa những người bị thương. Một màn rocket nữa nhắm vào những chiếc xe Humvee, nhưng đội xe đã tránh được. Cuối cùng, nỗ lực giải cứu cảnh sát Shah đã thành công. Ngồi trên xe rời khỏi hiện trường, Shah cho biết, chúng tôi có khoảng 15 người và tất cả họ đã đầu hàng Taliban ngoại trừ tôi. Anh có vẻ rất mệt mỏi nhưng vẫn đầy quyết tâm. Tôi tự nói với mình rằng khi vẫn còn cầm súng trong tay, tôi sẽ không bỏ cuộc. Phần lớn nhóm biệt kích Afghanistan hộ tống cảnh sát Shah trở về căn cứ chính, trong khi những thành viên khác cố gắng đưa những chiếc Humvee bị phá hủy rời khỏi hiện trường. 8 chiếc Humvee đã rời đi vào buổi sáng ngày 13 tháng 7 và chỉ một chiếc trở về. Một tiêm kích Su-30 của Nga được triển khai vào hôm qua 13 tháng 7 để hộ tống máy bay trinh sát Ares của không quân Mỹ ra khỏi Biển Đen. Thông tin vừa được Bộ Quốc phòng Nga công bố. Theo đó, hệ thống radar xác định máy bay tác chiến điện tử của Mỹ cố gắng tiếp cận không phận Nga. Chiếc Su-30 đã lập tức xuất kích để can thiệp và yêu cầu máy bay Mỹ chuyển hướng ra xa. Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Liên bang Nga Valery Gerasimov hồi năm ngoái cho biết các hoạt động hàng không và hàng hải của Mỹ và NATO trên Biển Đen, Biển Baltic và Biển Barents nhằm thách thức an ninh Nga
đã tăng lên mức báo động chưa từng thấy. 33 thủy thủ Mỹ đã được giải cứu khỏi tàu ngầm USS Michigan và nhập viện ngay sau đó, theo báo Kitsap-Sun đưa tin hôm 13 tháng 7. Các thủy thủ dường như bị ngộ độc khí thải từ một động cơ diesel gặp sự cố của tàu ngầm. Sự việc xảy ra trong quá trình bảo dưỡng và sửa chữa tàu ở xưởng Hải quân Puget Sound thuộc bang Washington. Một người phát ngôn Hải quân Mỹ cho biết các thủy thủ đang được theo dõi y tế chặt chẽ, ít nhất 2 người có triệu chứng suy hô hấp nhẹ. USS Michigan là một trong 4 tàu ngầm dài hơn 170 mét, mang tên lửa dẫn đường đang được bảo dưỡng toàn diện ở xưởng Puget Sound trong vòng 2 năm. Công việc này bao gồm sửa chữa máy phát điện diesel khẩn cấp của tàu ngầm. Quân đội Nam Phi vào hôm thứ Hai cho biết đang triển khai binh lính đến 2 tỉnh thành, bao gồm trung tâm tài chính Johannesburg, để giúp cảnh sát đối phó với các vụ hôi của và đốt phá cơ sở kinh doanh, khiến ít nhất 72 người thiệt mạng. Bạo lực bùng lên khắp Nam Phi từ ngày 8 tháng 7 sau khi một phiên tòa lịch sử tuyên phạt cựu tổng thống Jacob Zuma 15 tháng tù vì tội coi thường các điều tra viên chống tham nhũng. Vị cựu tổng thống 79 tuổi này trước đó đã phải đối mặt với các hàng loạt cáo buộc tham nhũng liên quan đến một thỏa thuận mua bán vũ khí mờ ám vào năm 1999. Dù vướng vải nhiều bê bối, nhưng ông Zuma từng là người rất được tôn trọng do những nỗ lực chống lại nạn phân biệt chủng tộc, và tên tuổi của ông hiện vẫn có sức ảnh hưởng đối với tầng lớp nghèo ở Nam Phi. Vì vậy, người dân đã biểu tình phản đối phán quyết của tòa, đồng thời cũng thể hiện sự bất mãn đối với nền kinh tế suy thoái và những biện pháp chống dịch kém hiệu quả. Thế nhưng, phong trào biểu tình đã nhanh chóng biến thành làn sóng bạo lực. Số người thiệt mạng trong vụ cháy kinh hoàng tại Bệnh viện điều trị COVID-19 ở phía nam Iraq tăng lên đến 92 nạn nhân, theo giới chức thông báo vào ngày 13 tháng 7. Đám cháy bùng lên vào đêm thứ Hai tại bệnh viện thuộc thành phố Nasir, Riyadh. Bên cạnh những nạn nhân qua đời, còn có hơn 100 người khác bị thương. Điều tra ban đầu cho biết ngọn lửa bùng lên từ kho chứa bình oxy không đáp ứng quy chuẩn an toàn. Cháy nổ liên hoàn sau đó đã diễn ra và dẫn đến thương vong rất lớn. Y bác sĩ và gia đình nạn nhân cũng đang bày tỏ sự phẫn nộ dân trào, cáo buộc giới chức đã tham nhũng và tắc trách dẫn đến nhiều vụ cháy bệnh viện. Hồi tháng 4, một vụ cháy nổ bình oxy khác cũng xảy ra ở bệnh viện thuộc thủ đô Baghdad, khiến 82 người chết và 110 người bị thương. Hầu hết họ đang điều trị COVID-19. Hải quân Mexico hôm 13 tháng 7 vừa đưa ra lời xin lỗi hiếm hoi đối với tình trạng hàng chục người mất tích ở một thị trấn biên giới phía Bắc vào năm 2018, thời điểm Mexico mở chiến dịch lớn truy quét các băng nhóm buôn bán chất cấm. Cụ thể, khoảng 40 người dân mất tích từ tháng 2 đến tháng 5 năm 2018 ở thị trấn Nuevo Laredo, giáp bang Texas của Mỹ. Địa bàn này vốn chứng kiến nhiều cuộc giao tranh giữa lực lượng hành pháp Mexico với các băng đảng thế giới ngầm. Vào tháng 4, giới chức Mexico cũng đã buộc tội 30 thành viên hải quân vì có liên quan đến những vụ mất tích. Từ năm 2006, Hải quân Mexico đã hỗ trợ lục quân, trấn áp các băng nhóm tội phạm, nhưng cũng hứng chịu nhiều lời cáo buộc về việc lạm dụng quyền lực bao gồm cưỡng bức mất tích. Theo luật nhân quyền quốc tế, hành vi cưỡng bức mất tích xảy ra khi một người bị nhà nước hoặc tổ chức chính trị hoặc một bên thứ ba bí mật bắt cóc hoặc giam giữ. Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã lên án mạnh mẽ các vụ cưỡng bức mất tích ở Mexico liên quan tới ít nhất 5 trẻ vị thành niên. Trong khi đó, lời xin lỗi mới đây từ Hải quân Mexico cho thấy thái độ cứng rắn của Tổng thống Obrador. Ông muốn trừng phạt nghiêm khắc những tướng quân đội có hành vi lạm quyền. Vụ hỏa hoạn ở Butte Lake tiếp tục lan rộng ở khắp rừng quốc gia ở bang Oregon, Mỹ. Khói lửa cháy rừng bao trùm nhiều khu vực dân cư xung quanh. Lửa bùng lên từ ngày 6 tháng 7 và đã trở thành vụ cháy rừng lớn nhất nước Mỹ ở thời điểm hiện tại. Diện tích rừng bị cháy lên tới 810 km², lớn hơn cả thành phố New York. Hàng trăm hộ dân ở thành phố Klamath Falls, bang Oregon đã di tản khẩn cấp. Một người đàn ông nói với Reuters, tốt nhất là nên rời khỏi nơi địa ngục này, không chạy thì chết. Thụy Sĩ vừa chứng kiến trận mưa tồi tệ bậc nhất lịch sử, gây ngập lụt và giao thông hỗn loạn trong cả ngày 13 tháng 7 khắp thành phố Zurich, trung tâm tài chính của đất nước. Lượng mưa đo được là 4 cm ở Zurich vào đêm thứ Hai. Lượng mưa cũng lên tới 3,1 cm chỉ trong 10 phút ở ngoại ô thành phố vào sáng hôm sau. Lượng mưa lớn kỷ lục ở Zurich được ghi nhận trong cơn bão tháng 8 năm 2018, lên tới 4,11 cm chỉ sau 10 phút. Các tuyến xe buýt và tàu điện ở Zurich bị ngưng trệ vì cây cối ngã đổ và đường xá ngập úng. Giới chức thành phố chưa báo cáo về số người bị thương hay thiệt mạng. Ít nhất 2 người chết và 10 người mất tích sau đợt mưa lớn ở bang miền núi Himachal Pradesh của Ấn Độ, gây ra sạt lở và lũ quét. Giới chức hôm 13 tháng 7 cho biết nhiều ngôi nhà và tuyến đường bị tàn phá, phố biến thành sông, nhiều ô tô bị dòng nước cuốn trôi.
Hơn 50 nhân viên cứu hộ của lực lượng ứng phó thiên tai quốc gia Ấn Độ đã được triển khai để tìm kiếm người sống sót, dọn dẹp đường phố và giải cứu các phương tiện bị mắc kẹt trong bùn đất. Nơi chịu thiệt hại nặng nề nhất là thung lũng Bo thuộc quận Karan, nơi sinh sống của nhiều người Tây Tạng lưu vong và cũng là một điểm đến du lịch khá nổi tiếng. Hãng dược Pfizer cho biết sẽ đề nghị giới chức Mỹ triển khai tiêm thêm liều vaccine thứ ba dựa trên bằng chứng người tiêm chủng có nguy cơ lây nhiễm cao hơn sau 6 tháng tiêm vaccine và mối đe dọa từ biến thể Delta đang gia tăng. Tuy nhiên, các quan chức Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Hoa Kỳ trong cuộc họp với Pfizer hôm 12 tháng 7 cho biết họ thấy chưa cần tiêm thêm liều vaccine thứ ba ở thời điểm hiện tại. Trong một buổi họp báo, ông Jay Butler, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ nhấn mạnh, cần làm rõ việc tiêm thêm liều vaccine thứ ba có làm tăng rủi ro xuất hiện tác dụng phụ hay không. Ông Butler cho biết, tỷ lệ xảy ra tác dụng phụ đã được báo cáo gia tăng sau khi tiêm liều vaccine thứ hai. Vì vậy, chúng tôi thật sự muốn biết việc tiêm thêm liều thứ ba có dẫn đến nguy cơ tăng tác dụng phụ hay không, dù điều này nhìn chung rất hiếm gặp. Theo Reuters, chính phủ Italy hôm 13 tháng 7 đã họp thảo luận để đưa ra các biện pháp mới, ngăn cản du thuyền lớn đi vào thành phố đầm phá Venice. Italy đã thông qua điều luật hạn chế tần suất du thuyền đi qua Venice, một trong những thành phố hút khách nhất thế giới, nhưng bị đe dọa bởi biến đổi khí hậu và việc khai thác du lịch quá mức. Hồi tháng 6, người dân Venice đã biểu tình rầm rộ để phản đối chiếc du thuyền MSC Orchestra 92.000 tấn băng qua khu vực đầm phá để đến Hy Lạp. Sự việc này từng thu hút sự chú ý lớn của truyền thông quốc tế về cách chính phủ Ý đảm bảo cân bằng giữa lợi ích kinh tế du lịch với đời sống của người dân và vấn đề bảo tồn di sản. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.